Lúc nãy chúng ta đã đến với đội Phnom Penh đến từ Campuchia. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với đội tiếp theo, đội Angkor Wat. Thành viên đầu tiên là Roem Kakada, võ sĩ sinh năm 2004 với chiều cao là 1m70 cùng sải tay là 170cm. Võ sĩ thứ hai của đội Angkor Wat là Satsaya, võ sĩ sinh năm 1996, chiều cao là 1m66 và sải tay là 166cm. Và chào đón thượng đài hai võ sĩ của đội Angkor Wat, Roem Kakada và Satsaya. Angkor Wat là đội của Campuchia và đại diện của Việt Nam, đội Âu Lạc. Cùng chào đón Lê Văn Vũ và Võ Minh Nghĩa. Võ sĩ Lê Văn Vũ sinh năm 2006, tức là năm nay anh có 19 tuổi thôi, với chiều cao 1m63 và sải tay là 163cm. Võ sĩ Võ Minh Nghĩa sinh năm 2000, cao 1m67 cùng sải tay là 167cm. Một tràng pháo tay để cùng chào đón đại diện Việt Nam, Văn Vũ, Minh Nghĩa. Và hai trọng tài đài sẽ điều khiển trận đấu này. Xin giới thiệu trọng tài Nguyễn Quang Vinh và trọng tài Nguyễn Văn Tuấn. Hi everyone, you guys know the rule. No kick when your opponent on the ground. Okay, take it up if you want. Come up. Không có gì ngoài tốc độ với những trận MMA duel. Chỉ cần một người bị loại khỏi vòng chiến thì kết cục gần như là đã được quyết định. Bây giờ sẽ là hai vận động viên của Việt Nam với cái tên là Âu Lạc Việt Nam, Lê Văn Vũ và Võ Minh Nghĩa. Trận đấu bắt đầu. Rất nhanh, Văn Vũ chọn Kakada. Take down, có take down đến từ Văn Vũ. Văn Vũ. Và tay sau rất nặng của Văn Vũ. Seiha đang đối đầu với Minh Nghĩa. Take down của Văn Vũ đối đầu với Kakada. Văn Vũ và Kakada đang đối đầu với nhau nảy lửa. Ở góc phía bên kia, vào clinch. Seiha và Minh Nghĩa cũng đang rất giằng co rồi. Vào clinch. Kakada vừa bám vào thành đồng, 2 đánh 1.
Văn Vũ vẫn đang rất vất vả trước Kakada. Văn Vũ đang nhìn đồng đội. Cú đá cao của Kakada. Kakada vừa vào trỏ. Cú đá tầm trung của Kakada nhưng Văn Vũ đã bắt được chân của Kakada. Máu đã chảy trên gương mặt của Seiha rồi. Văn Vũ ngã xuống rất nguy hiểm. Tình huống scramble của Văn Vũ đã đứng dậy được. Cú đá cao của Kakada. Cú đá cao của Kakada thực sự rất nguy hiểm. Cú thách đao nhanh của Văn Vũ. Văn Vũ làm tốt. Đòn búa Hammer Fist. Hai đòn búa liên tiếp được Văn Vũ tung ra. Tiếp tục là Văn Vũ với những đòn búa. Văn Vũ đang có lợi thế ở phía trên. Ở bên này thì Seiha vẫn đang rất giằng co với Võ Minh Nghĩa rồi. Văn Vũ Liên đang tiếp tìm cách để ra búa. Văn Vũ hoàn toàn có thể nhìn đồng đội của mình để quay ra. Văn Vũ vừa nhìn đồng đội, Văn Vũ vừa nhìn Minh Nghĩa. Khi mà Kakada vẫn đang nằm như này thì liệu Văn Vũ có quay trở lại giúp người đồng đội của mình hay không? Nỗ lực take down. Văn Vũ vừa tóm được cái chân trái của Kakada. Kakada đang gặp thế bất lợi trước Văn Vũ. Võ Minh Nghĩa cũng nhìn đồng đội của mình rồi. Trận đấu đã trôi qua được gần 2 phút rồi. Văn Vũ đang có tư thế lợi hơn so với Kakada. Giữ tay underhook, phát ra và lại là đánh đứng giữa Văn Vũ và Kakada. Văn Vũ bắt chân take down, single leg thành công. Văn Vũ tìm cách để thực hiện một đòn ground and pound từ trên xuống, ground and pound. Phía bên này vẫn đang xoay tốt khi nằm. Phía bên này thì Seiha đang cố gắng kim Minh Nghĩa. Tình huống cứu đồng đội không thành công của Văn Vũ khi mà anh bị bám đuổi ngay lập tức. Một tình huống né đòn chân rất hay của Văn Vũ. Sai control, liệu có sai control đến từ Văn Vũ hay không? Neon Bailey. Văn Vũ lúc này là Neon Bailey và có lợi thế trước Kakada. Rất lộn xộn. Bây giờ là đổi đôi. Đổi cặp rồi. Văn Vũ và Seiha đang Minh Nghĩa cứu đồng đội của mình. Văn Vũ vẫn đang scramble, vẫn đang vật lộn rất vất vả với Kakada. Thể lực của Văn Vũ đang là vấn đề. Nhưng lúc này thì Minh Nghĩa đang trợ giúp. Mắt trái của Seiha lúc này đã đổ máu rồi. Minh Nghĩa đã đè lên được Kakada. Không thể tin được, đã hơn 3 phút trôi qua. Giã vào gáy không được, đó là một đòn trỏ vào gáy. Seiha đánh trỏ vào gáy của Văn Vũ. Trọng tài đã tạm dừng một trận MMA duel quá kịch tính. Gần 4 phút rồi và chúng ta chưa xác định được một lợi thế nào đến từ hai cặp đôi cả. Có thể nói là trong một diễn biến hỗn loạn thì Seiha đã tung một đòn trỏ cắm 12-6 vào đúng gáy của Văn Vũ. Chắc chắn là có cảnh cáo và sẽ bắt đầu lại. Mắt trái của Seiha lúc này đang gặp vấn đề. Seiha Văn Vũ tiếp một tục lần nữa shot take down. Với bay, Minh Nghĩa cứu đồng đội nhưng cũng phải cẩn thận khi Kakada đang đeo bám ngay sau. Văn Vũ đang rất mệt rồi, thấm đòn và rất mệt. Võ Minh Nghĩa cũng không ổn hơn tí nào. Anh đang bị Kakada đeo bám rất chặt. Một cuộc chiến về thể lực, về sức bền và sự lì lợm nữa. Một lần nữa thì đồng hồ dừng lại. Trọng tài tạm dừng trận đấu. Lúc này thì mắt trái của Seiha đang gặp một vết cắt. Rất gay cấn. 4 phút đã trôi qua. Đã rất nặng của Kakada. Seiha đang tìm guillotine chop, siết máy chém với Văn Vũ. Rất khó. Rất khó, không khóa được body. Bây giờ thì Seiha cũng phải xử lý Văn Vũ khi đang bị ghim xuống sàn. Trong khi đó thì Kakada có vẻ như đang là người có lợi hơn trong những tình huống áp sát với Võ Minh Nghĩa. Quá nhiều diễn biến. Cả 4 võ sĩ đều đang rất mệt. Một nửa thời gian của trận MMA duel gần trôi qua. Rất
khó cho Võ Minh Nghĩa tự đẩy mình vào tư thế bị đè mao. Bên kia thì Văn Vũ cũng Minh lên Nghĩa được ma cần rồi. sự trợ giúp. Minh Nghĩa cần sự trợ giúp của Văn Vũ. Văn Vũ thì lấy được lưng của Kakada. Lực rất lớn của Võ Minh Nghĩa. Lật thành công. Minh Nghĩa vào and power. Cố gắng để giữ được mao đến từ Võ Minh Nghĩa. Ở phía bên kia thì Lê Văn Vũ đang bắt được lưng rồi. Văn Vũ siết submission và bây giờ là 2 đánh 1. 2 đánh 1. Cả hai sẽ trở về góc đài của mình và tiếp tục là 2 đánh 1. Nỗ lực rất tốt của Sài Hà nhưng anh đã không thể thoát khỏi cú siết cổ của Lê Văn Vũ. Tinh thần đồng đội là thứ mà chúng ta được thấy một cách rõ nét ở trận MMA Duel này. Bây giờ thì Kakada sẽ làm gì đây? Cực kỳ khó rồi. Cú đá cao. Anh tiếp tục bị đè. Kết thúc trận đấu, chiến thắng cho Văn Vũ và Minh Nghĩa. Một trận MMA Duel kéo dài hơn 5 phút. Quá kịch tính. Và như vậy dấu hiệu của trọng tài. Trận đấu này đã được dừng lại. Xin chúc mừng Lê Văn Vũ và Võ Minh Nghĩa. Và phía bên kia đội ngũ của Kakada và Saya cũng tỏ ra đồng thuận với quyết định của trọng tài. Như vậy là các đại diện đến từ Campuchia đều đã phải nhận thất bại ngày hôm nay ở các trận MMA Duel giữa các cặp đôi của Việt Nam. Tất cả các võ sĩ đều xứng đáng nhận được lời khen. Một hình ảnh rất đẹp giữa Lê Văn Vũ, Võ Minh Nghĩa và Kakada. Những võ sĩ tới từ Campuchia đến đây với một tinh thần chiến đấu phải nói là vô cùng ngoan cường. Từ Seha cho đến Kakada, tất cả đều cố gắng trụ lại đến những giây cuối cùng. Thưa tất cả quý vị, vẫn cần dành một tràng pháo tay để cảm ơn hai võ sĩ đến từ Campuchia được không ạ? Cảm ơn họ đã mang đến đây những phần thi đấu cực kỳ bùng nổ. Và cuối cùng, vinh quang gọi tên. Xin chúc mừng Văn Vũ, Minh Nghĩa.